Tết đang đến gần, khắp nơi đã bắt đầu gọn gàng chuẩn bị. Mỗi năm mứt dừa, mứt bí, tuy ngon như ăn kiết cũng ngán. Năm nay mình quyết định đổi gió một chút. Mình sẽ làm mứt chua chua ăn cho ngon miệng. Sẵn ngoài vườn có mấy cây cóc Thái trái ớt xay, mình sẽ làm món mứt cóc ăn Tết. Hôm nay cùng mình khám phá cách mà người dân quê ở miền Tây tận dụng những trái cây có sẵn trong vườn để mang lại niềm vui cho ngày Tết nha. Nón lá mẹ máng đây nè. Mấy cây cóc Thái ngoài đầu vườn năm nay sai trái. Cóc này trái nhỏ, hạt mềm, vị chua thanh thanh, rất thích hợp để làm mứt. Sáng mẹ kêu mình ra vườn hái một ít vô làm mứt Tết. Nhìn mấy trái cóc treo lủng lẳng thiệt dễ thương. Ngoài vườn không khí dễ chịu, gió nhẹ thổi qua, cảm giác thật thoải mái. Cóc này có trái thành chùm nhìn đã mắt. Coi nó nhỏ vậy chứ đã đủ lớn rồi đó. Cỡ này vừa làm lắm. Mấy trái cóc xanh mướt nhìn không là đã thấy thèm rồi. Lúc nhỏ mình sợ nhất là mỗi lần mẹ kêu ra thăm vườn, nghe tiếng lá xào xạc, cảm giác như có tiếng gì cứ lịch bịch ngoài sau lưng, nổi hết da gà, tim đập thình thịch, sợ chết đi được. Lớn lên lại thấy thích cảm giác đi ra vườn như thế này, mát mẻ và yên tĩnh thiệt dễ chịu. Mình xách cốc vô nhà để làm mứt cho kịp nắng. Mình chuẩn bị một thau nước, cho thêm muối vô để ngâm. Gọt bỏ hết vỏ cóc bên ngoài, mũ cũng kha khá. Mũ cóc nhầy nhầy hơi dính tay xíu, rửa cũng dễ sạch. Gọt xong trái nào mình bỏ vô thau nước ngâm trái đó. Mình gọt cho sạch lớp vỏ xanh đi, chỉ lấy phần thịt cóc trắng ở bên trong. Gọt cẩn thận để trái cóc tròn đẹp. Công nhận cái mùi của nó nghe chua dễ sợ, nhưng mà mùi chua thanh thanh rất dễ chịu. Gọt nãy giờ chảy cả nước miếng, đúng là đồ chua ai thấy cũng thèm. Sau khi gọt vỏ xong, mình sẽ 4-5 đường trên trái cóc để dễ thấm đường. Công nhận trái cóc này nó giòn dễ sợ, gọt mà nghe ngăn gắt ngon ghê. Cóc này mà có thêm chén mắm cuốc cay cay ăn bá cháy vào chét luôn. Ngâm cóc khoảng 30 phút để giúp cho cóc giảm độ chua và giữ được độ giòn. Tiếp theo mình sẽ xả lại mấy lần với nước rồi cho cóc ra cái xề để cho ráo nước. Sau khi mấy trái cóc ráo bớt nước, mình sẽ ướp đường vô thau cóc. Mình cho khoảng 1 chén đường cát với đường thốt nốt. Đường thốt nốt nó có vị ngọt thanh thanh nhẹ nhàng, chủ yếu dùng nó để giúp cóc ngào lên màu cho đẹp và tạo ra hương vị đặc trưng của mứt. Mình trộn đều cho cóc thấm đường rồi đậy lại đợi đường tan hết. Sau đó mình sẽ đem đi ngào. Trời nóng nóng như vậy cũng nhanh tan đường. Mình nhóm lửa lên để chuẩn bị ngào cóc cho kịp phơi nắng. Thau cóc tan hết đường, công nhận nó ra nước nhiều ghê, cả nửa thau nước. Đổ nước đường trong thau cóc vô chảo. Mình nấu cho đường sệt sệt lại rồi mới cho cóc vô ngào, để tránh cóc bị đen và cũng đỡ công đảo. Nhớ hồi nhỏ mỗi lần mẹ ngào mứt, tụi mình khoái lắm. Mấy chị em ngồi ngóng mỏ đợi nước đường kéo chỉ, rồi lấy muỗng múc làm kẹo đường. Ăn ngon thiệt là ngon.
Khi đường sệt lại, mình cho cốc vô chảo đảo đều. Lúc đầu mình ngào với lửa lớn để chảo đường mau vút nước. Công nhận cốc nó ra nước nhiều ghê, cả nửa chảo nước lại rồi. Mình ngào cho chảo cốc cạn nước luôn. Lúc đầu còn nhiều nước, lâu lâu mình đảo một lần. Đến khi chảo mứt cạn hết nước, đường sệt lại, mình phải đảo liên tục để mứt không bị khét. Cốc bắt đầu ngả màu vàng, mùi thơm chua chua ngọt ngọt thiệt dễ chịu. Khi chảo cốc hết nước, đường đã quện vào trái cốc, mình nhấc xuống. Cho mứt cốc ra mâm. Mình xếp mấy trái cốc cho thưa ra, để không bị dính chùm với nhau. Trái cốc mau khô lại tròn trịa đẹp hơn. Phơi dưới nắng nhẹ, chỉ cần vài tiếng đồng hồ là trái cốc khô ráo, nhìn thật hấp dẫn. Gần Tết nắng dịu dịu như vậy, phơi mứt là hết sảy luôn. Cô Sủ phụ mẹ mang mứt vô nhà nữa chứ. Đi không xong mà còn đòi đợi đầu nữa. Nhìn mấy trái mứt cốc dài dài tròn tròn, giống trái trà là quá ha. Lần đầu làm cũng khá khả quan đây nè. Mời cả nhà thưởng thức và đánh giá thành phẩm của mình. Mấy trái cốc có màu vàng đẹp mắt, bên ngoài khô và dai. Mẹ mình có vẻ thích món này. Mẹ nói ăn nó không ngọt lắm mà có vị chua chua mặn mặn, lại thơm mùi quýt thanh. Ăn có độ dẻo nhẹ mà giòn rất lạ miệng, rất ngon. Mứt cốc này sẽ là món đặc biệt cho Tết năm nay, ngon lắm. Ăn miếng mứt cốc, uống ly trà nóng ôn lại những kỷ niệm xưa. Hy vọng mọi người cũng sẽ thử làm mứt cốc và cảm nhận vị ngon này. Chúc mọi người nhiều sức khỏe và vui vẻ. Xin chào tạm biệt.